Dạ. Đéo mà nghe nhỏ được. Được không? Lồn mà nhỏ, cái nào biết cái lồn thì Có chỉ nó nhá, đi bé thôi em quên bảo mấy nó mà em gọi em chửi cho. Thì các em bảo điện đó mà không đâu này. Nhà đâu nữa đó. Hả? Đẹp trai quay phim mà cũng ngại hả? Thử nào, đào lên nào. Đây ra. Lại cho vào đi. Cho vào đi. Không cho thằng kia nó vào đã, cho nó vào sâu nữa đi. Tấm nọ của thằng kia nó còn dài lắm. Nó vào tít trọng ấy. Thì vậy cái dây nó mới đủ được. Muốn đẩy cái thằng đấy nó vào đấy, phải vào tận trong đấy xong mình mới đẩy ra chứ.